Căng thẳng Mỹ-Trung vẫn chưa ngủ yên khi hai siêu cường này liên tục tranh cãi và đấu khẩu về hàng loạt vấn đề. Mới nhất là Mỹ dọa áp đặt thêm các quan chức Trung Quốc về vấn đề Hồng Kông. Lập tức, Trung Quốc lên yêu cầu Mỹ không can thiệp vào các vấn đề liên quan đến Hồng Kông vì đó là chuyện nội bộ của Bắc Kinh. Sau cuộc gặp phá băng giữa Tổng thống Joe Biden và Thủ tướng Đức Angela Merkel, Đức, Mỹ vẫn tồn tại bất đồng xoay quanh dự án Nord Stream 2. Trong khi đó, Mỹ, New Zealand khẳng định cam kết với khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Trung Đông lại nóng lên sau màn nổ súng cảnh cáo của tàu Thổ Nhĩ Kỳ vào tàu tuần duyên Cyprus, Cộng hòa Ship. Các thông tin liên quan đến đại dịch, số ca tử vong tăng nhanh nhất thế giới, biến chủng Delta đã biến Đông Nam Á thành tử địa. Philippines ghi nhận ca nhiễm biến chủng Delta đầu tiên trong cộng đồng. Người dân Pháp vội vã đi tiêm vaccine ngừa Covid-19. Tổng y sĩ Hoa Kỳ kêu gọi đập tan làn sóng nhiễm độc thông tin về Covid-19. Các thông tin đáng chú ý khác, đệ nhất phu nhân Tổng thống Haiti chia sẻ hình ảnh tiêu tụy trên giường bệnh. Thủ tướng được chỉ định bỏ cuộc, nền chính trị Lebanon một lần nữa điêu đứng. Các công ty startup ở Đông Nam Á mọc nhanh như nấm sau mưa. Fed lấy độc trị độc, dùng tiền ảo đánh tiền ảo. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Quang Huy xin được gửi lời chào đến với tất cả quý vị. Quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Và thưa quý vị, một diễn biến mới nhất trong quan hệ Mỹ-Trung. Hôm thứ Sáu ngày 16 tháng 7, ông Triệu Lập Kiên, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết họ phản đối việc Mỹ can thiệp vào các vấn đề của Hồng Kông. Trước đó, theo hai nguồn tin thân cận của Reuters, Mỹ chuẩn bị trừng phạt thêm một số quan chức Trung Quốc vì hủy hoại nền dân chủ ở Hồng Kông, cũng như cảnh báo các công ty quốc tế có thể gặp rủi ro khi làm ăn tại đặc khu đang bị Bắc Kinh siết chặt này. Đối tượng bị trừng phạt có thể là 7 quan chức làm việc tại Văn phòng Liên lạc Hồng Kông, cơ quan phụ trách việc quản lý đặc khu của chính quyền trung ương. Ông Triệu nhấn mạnh Hồng Kông là của Trung Quốc và Mỹ nên ngừng can thiệp dưới mọi hình thức. Thưa quý vị, chuyến thăm Mỹ của Thủ tướng Đức Angela Merkel cũng đã góp phần làm tan băng mối quan hệ giữa hai cường quốc, nhưng vẫn không thể bỏ qua điểm nóng Nord Stream 2. Tại cuộc gặp song phương tại Nhà Trắng, thì cả hai nhà lãnh đạo đã chia sẻ sự bất đồng về dự án này, tuy nhiên vẫn cam kết coi trọng tình hữu nghị giữa hai nước. Tại cuộc gặp với Thủ tướng Đức Angela Merkel, ông Biden cũng ca ngợi cuộc đời phụng sự mẫu mực đem lại những đột phá cho nước Đức và thế giới của bà Merkel. Trong bối cảnh các mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương đã bị ảnh hưởng dưới thời cựu Tổng thống Donald Trump, cả hai nhà lãnh đạo đều mong muốn thể hiện mối quan hệ đang được hàn gắn. Mặc dù thế, mối quan hệ thân thiết giữa Mỹ và Đức vẫn có những bất đồng rõ ràng. Ông Biden nhắc lại quan ngại về đường ống Nord Stream 2 được xây dựng dưới biển Baltic, kéo dài từ Nga đến Đức. Mỹ lo ngại Moscow sẽ sử dụng dự án này như một tấm khiên chống lại Ukraine. Dự án trị giá 11 tỷ đô la, dự kiến hoàn thành vào tháng 9. Với việc bỏ qua Ukraine, dự án này bị Mỹ lo ngại sẽ được Nga sử dụng như công cụ mở rộng ảnh hưởng và gây áp lực với châu Âu. Đồng thời, quyền lợi của Ukraine và của chính người Mỹ có thể mất mát khi đường ống này hoàn tất. Tổng thống Mỹ cũng nhắc lại quyết định không trừng phạt doanh nghiệp chịu trách nhiệm triển khai đường ống vì dự án sắp hoàn thành. Quyết định này trước đó đã vấp phải sự chỉ trích từ các đảng viên Dân Chủ và Cộng Hòa. Tuy nhiên, ông Biden cho biết ông và bà Merkel đã thống nhất với niềm tin rằng Nga không nên sử dụng năng lượng như một vũ khí địa chính trị. Vào ngày 16 tháng 7 vừa qua, trước thềm hội nghị thượng đỉnh Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC do New Zealand tổ chức dưới hình thức trực tuyến, Thủ tướng nước này Jacinda Ardern cũng đã có một cuộc điện đàm với Tổng thống Mỹ Joe Biden. Bà Ardern cũng cho biết rằng đã thảo luận với ông Biden về cuộc họp sắp tới của APEC, tầm quan trọng của việc cùng nhau hợp tác nhằm đưa khu vực sớm thoát khỏi đại dịch Covid-19. Bên cạnh đó, thì hai nhà lãnh đạo cũng đã thảo luận về sự ổn định của khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Thủ tướng Ardern cũng cho biết thêm rằng Mỹ và New Zealand chia sẻ nhiều giá trị và lợi ích chung, trong đó có cam kết về khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương rộng mở và dựa trên luật lệ. Phía New Zealand cũng đã nêu bật tầm quan trọng của việc củng cố cấu trúc kinh tế của khu vực trong giai đoạn hậu Covid-19 nhằm tạo điều kiện thúc đẩy thương mại và đầu tư lớn hơn. Ngoài ra, thì hai nhà lãnh đạo cũng đã thảo luận về việc triển khai vaccine tại mỗi nước và khu vực Thái Bình Dương cùng với các nỗ lực của hai quốc gia trong việc đảm bảo cung ứng vaccine.
Vào ngày 16 tháng 7 vừa qua, một tàu Thổ Nhĩ Kỳ đã nổ súng cảnh cáo vào một tàu tuần duyên của Cộng hòa Cyprus đang tuần tra những người di cư trái phép gần ranh giới kiểm soát ngoài khơi bờ biển phía bắc của đảo quốc này. Theo truyền thông Cyprus, việc tàu Thổ Nhĩ Kỳ nổ súng cảnh cáo vào một tàu tuần duyên của nước này xảy ra cách cảng cá nhỏ Katopikos khoảng 17,7 km, ngay phía tây khu vực ranh giới xanh, đường giới tuyến tạm thời do phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hiệp Quốc quản lý, phân định hai miền lãnh thổ Bắc Nam Cyprus cắt ngang thủ đô Nicosia. Đây là vụ việc gây căng thẳng mới nhất trong quan hệ giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Cộng hòa Cyprus thời gian gần đây. Cộng hòa Cyprus có tranh chấp chủ quyền trực tiếp với Thổ Nhĩ Kỳ. Dù giành được độc lập từ tay thực dân Anh vào năm 1960, nhưng từ đó đến nay, tình hình nội trị trên đảo quốc Cyprus luôn bất ổn. Vào ngày 16 tháng 7, đài Sputnik đã dẫn nguồn tin từ Bộ Quốc phòng Nga cho biết trang web của cơ quan này đã bị tấn công từ chối dịch vụ phân tán DDoS. Nguồn tin xác định tin tặc bên ngoài nước Nga đã gây ra cuộc tấn công mạng này. Bộ Quốc phòng Nga cho biết trang web đã bắt đầu hoạt động bình thường sau khi bị tê liệt khoảng 2 giờ. Cục An ninh Công nghệ Thông tin của Bộ Quốc phòng Nga hiện đang làm việc để ngăn chặn bất kỳ ảnh hưởng xấu nào do cuộc tấn công gây ra. Dù trước đây được coi là tâm dịch của thế giới, song với chương trình tiêm chủng được triển khai rộng khắp và nhanh chóng, tình hình Covid-19 tại Mỹ đã dần hạ nhiệt. Trong khi đó, thì một khu vực nơi có dân số gấp đôi Mỹ, nhưng việc tiêm chủng còn hạn chế do nguồn cung vaccine thiếu hụt đang dần nổi lên như là một chiến địa bị biến chủng Delta tàn phá nặng nề nhất. Đó chính là các nước Đông Nam Á, nơi số ca tử vong đang tăng với tốc độ chóng mặt và chưa có dấu hiệu dừng lại. Theo số liệu của Đại học Johns Hopkins, Đông Nam Á đã trở thành trung tâm dịch của thế giới khi số ca nhiễm vượt qua các khu vực từng chịu ảnh hưởng nặng nề từ dịch bệnh trước đây như Ấn Độ hay Mỹ Latin. Số ca nhiễm tăng 41% trong tuần qua với hơn 500.000 ca nhiễm mới. Số ca tử vong tăng 39% trong tuần từ ngày 7 đến 14 tháng 7, mức tăng cao nhất trên thế giới. Tỷ lệ tử vong được dự báo là sẽ còn tăng khi dịch còn diễn biến phức tạp. Tuy nhiên, tỷ lệ tiêm chủng trung bình ở Đông Nam Á hiện chỉ mới đạt 9%, kém xa so với các khu vực phát triển khác như Tây Âu, Bắc Mỹ, nơi hơn 50% dân số đã tiêm đủ 2 liều. Chiến dịch tiêm chủng ở khu vực chỉ khá hơn chút ít so với châu Phi và Trung Á. Trong cuộc họp báo vào ngày 16 tháng 7, Thứ trưởng Y tế Philippines Maria Rosario Vergey cũng đã cho biết rằng nước này đã phát hiện 16 trường hợp nhiễm biến chủng Delta. Trong số đó, thì 11 ca mắc mới được ghi nhận trong nước, 5 trường hợp khác là người Philippines trở về từ các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, UAE, Qatar và Anh. Bà Vergey cũng đã cho biết rằng một người đã thiệt mạng vì Covid-19 sau khi được đưa đến bệnh viện ở thủ đô Manila vào ngày 28 tháng 6. Bà Maria Rosario Vergey, Thứ trưởng Y tế Philippines, thông tin thêm 6 bệnh nhân nhiễm biến chủng mới được phát hiện ở phía nam đảo Mindanao và liên quan đến một chùm ca bệnh, trong khi 2 bệnh nhân được phát hiện ở Metro Manila. Tính đến nay, Philippines đã ghi nhận 1,49 triệu người mắc Covid-19, số người thiệt mạng lên tới hơn 26.000 người kể từ khi đại dịch bùng phát. Thứ trưởng Y tế cảnh báo tình hình dịch bệnh vẫn còn rất mong manh. Bà cho biết Philippines sẽ tăng cường xét nghiệm, truy vết và đảm bảo bệnh viện luôn sẵn sàng điều trị cho bệnh nhân. Hiện nay, Philippines mới chỉ có gần 9,7 triệu người được tiêm chủng ít nhất một mũi vaccine ngừa Covid-19, trong khi số người đã hoàn thành tiêm chủng 2 mũi là gần 3,5 triệu người, chiếm 3,2% trong tổng số 110 triệu dân của nước này. Chính phủ đặt mục tiêu 70 triệu người dân được tiêm đủ liều vaccine trong năm nay, tùy thuộc vào nguồn cung. Trong bối cảnh biến thể Delta đang đe dọa phá hỏng kết quả của cuộc chiến chống dịch của Pháp, vào ngày 12 tháng 7, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cũng đã lên truyền hình thông báo một loạt biện pháp mạnh mẽ nhằm tránh một đợt dịch mới có thể bùng phát trở lại. Sau những biện pháp này, bên cạnh những cuộc biểu tình bày tỏ sự không hài lòng, vẫn có một bộ phận người dân chấp hành và tăng cường đi tiêm chủng trong những ngày gần đây. Các trung tâm tiêm chủng của Pháp đang phải đối mặt với việc số lượng người dân đi tiêm chủng ồ ạt gần đây sau những thông báo của chính phủ nhằm thúc đẩy chiến dịch tiêm chủng. Cụ thể, trong một bài phát biểu trên truyền hình hôm thứ Hai, Tổng thống Emmanuel Macron đã tuyên bố tiêm chủng COVID-19 là bắt buộc đối với nhân viên y tế và mở rộng việc sử dụng giấy chứng nhận sức khỏe tại các club, nhà hàng, rạp chiếu phim, rạp hát. Giấy chứng nhận sức khỏe cũng sẽ được yêu cầu trên tàu hỏa và máy bay đường dài từ đầu tháng 8, khiến người dân càng muốn tiêm chủng nhiều hơn. Trung tâm tiêm chủng Theatre de Sablons ở Neuilly-sur-Seine, ngoại ô Paris, đã được đặt kín chỗ kể từ khi bài phát biểu của ông Macron lên sóng. Đại diện trung tâm cho biết họ sẽ tăng từ 1.500 lên 1.900 liều vào đầu tuần tới để đáp ứng nhu cầu. Họ cũng đang tìm kiếm thêm bác sĩ và y tá hỗ trợ quá trình tiêm chủng.
Bộ trưởng Y tế Olivier Véran cho biết, kể từ thứ Hai, cả nước đã có 3 triệu người đi tiêm chủng. Ông cho rằng đây là một tin vui cho ngành y tế. Tuy nhiên, một số bệnh nhân ở New Susen như cô Marine Piton, 27 tuổi, cho biết cô buộc phải tiêm vaccine để tận hưởng cuộc sống bình thường như trước, chứ thật lòng không muốn. Người Pháp là những kẻ nổi loạn, những kẻ đình công, đó là điều bình thường. Chúng ta đang ở trong vùng đất của nhân quyền, thế nhưng bây giờ lại bị bắt buộc tiêm phòng. Đối với tôi, người Pháp không còn ở trong một vùng đất của nhân quyền nữa. Tôi gần như xấu hổ vì là người Pháp, bởi vì bây giờ tất cả các giá trị của nước Pháp đã biến mất. Tính đến ngày 15 tháng 7, Pháp ghi nhận thêm hơn 3.600 ca mắc mới, trong đó có 914 bệnh nhân đang được chăm sóc đặc biệt. Tại Mỹ vừa qua, thì cơ quan y tế Los Angeles cũng cho biết rằng sẽ yêu cầu người dân đeo khẩu trang trong các không gian công cộng để ngăn chặn sự lây lan của biến chủng Delta. Quy định này sẽ được áp dụng từ đêm 17 tháng 7 với cả những người đã tiêm chủng cũng như chưa tiêm vaccine. Cơ quan y tế Los Angeles, Mỹ cho biết sẽ yêu cầu người dân đeo khẩu trang trong các không gian cộng đồng để ngăn chặn sự lây lan của biến chủng Delta. Quy định này sẽ được áp dụng từ đêm 17 tháng 7 với tất cả những người đã tiêm cũng như chưa tiêm vaccine. Yêu cầu mới của chính quyền nhằm đối phó với nguy cơ lây lan của biến chủng Delta tại bang California. Los Angeles đã ghi nhận hơn 1.000 trường hợp mắc COVID-19 mới mỗi ngày, tăng 279% so với mức trung bình 2 tuần trước. Tỷ lệ bệnh nhân nhập viện cũng tăng 27%. Trước đó, khi hầu hết hạn chế phòng dịch ở California được dỡ bỏ hôm 15 tháng 6, việc đeo khẩu trang trên toàn bang không còn là yêu cầu bắt buộc đối với những người đã được tiêm chủng. Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC cho biết biến chủng Delta chiếm hơn 50% số ca bệnh mới. Trong nửa tháng qua, số ca mắc COVID-19 mỗi ngày đã tăng từ 15% trở lên ở 49 bang, trong khi 19 bang ghi nhận số ca mắc mới mỗi ngày tăng gấp đôi. Ông Anthony Fauci, chuyên gia y tế hàng đầu của chính quyền Tổng thống Joe Biden, đã gọi biến chủng Delta là mối đe dọa lớn nhất trong nỗ lực đối phó với COVID-19 của Mỹ. Để đối phó với tình hình thông tin sai lệch về COVID-19 và vaccine đang đe dọa tới khả năng chặn đứng đại dịch của Mỹ, Tổng y sĩ Mỹ Vivek Murthy cũng đã cho biết vào thứ Năm tuần này đưa ra kêu gọi yêu cầu các công ty công nghệ điều chỉnh thuật toán của họ để hạn chế lượng thông tin sai lệch và thúc đẩy các nguồn tin chính thống trên các nền tảng truyền thông xã hội. Ông khẳng định nhiễm độc thông tin đang ngấm ngầm ảnh hưởng tới tình hình sức khỏe chung của người dân khắp nước Mỹ. Tổng y sĩ Mỹ Vivek Murthy vào thứ Năm tuần này đã đưa ra kêu gọi yêu cầu các công ty công nghệ điều chỉnh thuật toán của họ để hạn chế lượng thông tin sai lệch và thúc đẩy các nguồn tin chính thống trên các nền tảng truyền thông xã hội. Ông khẳng định nhiễm độc thông tin đang ngấm ngầm ảnh hưởng tới tình hình sức khỏe chung của người dân khắp nước Mỹ. Hôm thứ Năm, ông Murthy đã đưa ra lời khuyên đầu tiên của mình với tư cách là bác sĩ hàng đầu dưới thời Tổng thống Joe Biden. Ông thúc giục các công ty công nghệ điều chỉnh thuật toán của họ để giảm bớt thông tin sai lệch và nâng cao lượng tiếng nói đáng tin cậy trên nền tảng truyền thông xã hội. Lời kêu gọi này được đưa ra khi số ca nhiễm COVID-19 gia tăng trên khắp cả nước, với mức tăng cao nhất ở các khu vực có tỷ lệ tiêm chủng dưới 40%. Một số ý kiến cho rằng thông tin sai lệch đang kéo dài đại dịch một cách không cần thiết và phải trả giá bằng mạng sống. Còn tại Hàn Quốc, chúng tôi mời tất cả quý vị sẽ cùng đến với phóng sự phản ánh tốc độ tiêm chủng ở Hàn Quốc. Trong video là cô Kim Hyun Jin, cô đang ngồi bấm ngón tay cái liên tục vào màn hình điện thoại, hy vọng có thể đăng ký tiêm vaccine Covid-19 thành công. Tuy nhiên, sau 10 ngày ngồi bấm điện thoại không ngừng, mọi nỗ lực của cô đều đổ sông đổ bể vì kho dự trữ vaccine đã khan hiếm trong bối cảnh Hàn Quốc xuất hiện thêm nhiều ca mắc mới và lập kỷ lục mỗi ngày. Cô Kim Hyun Jin đang là sinh viên đại học, cô đang ngồi bấm ngón tay cái liên tục vào màn hình điện thoại, hy vọng có thể đăng ký tiêm vaccine Covid-19 thành công từ nguồn vaccine mà nhiều người khác từ chối không chịu tiêm. Tuy nhiên, sau 10 ngày ngồi bấm điện thoại không ngừng, mọi nỗ lực của cô đều đổ sông đổ bể vì kho dự trữ vaccine đã khan hiếm trong bối cảnh Hàn Quốc xuất hiện thêm nhiều ca mắc mới và lập kỷ lục mỗi ngày. Tuy nhiên, cô chỉ là một trong rất ít người trẻ tuổi ở Hàn Quốc bị cảm thấy bất công khi bị chính quyền xem là nguyên nhân dẫn đến đợt bùng phát Covid-19 tồi tệ nhất từ trước đến nay bởi các hoạt động xã hội của họ, trong khi chính phủ ưu tiên phân phối vaccine cho những người già hơn, dễ bị tổn thương hơn. Như thể một cuộc chiến vậy, tôi không tranh được lượt tiêm vaccine nào, dù bấm điên cuồng, tôi cảm thấy bực bội, vô vọng và lãng phí thời gian. Cô Kim vừa nói vừa giơ tấm bản đồ thông báo trên điện thoại cho thấy không khu vực nào ở Nam Seoul còn vaccine ngừa Covid-19. Như bài đăng trên Kopass, diễn đàn trực tuyến dành cho sinh viên đại học Hàn Quốc, đã cáo buộc chính phủ chậm trễ bổ sung vaccine, đồng thời xem nhẹ nhóm đối tượng trẻ tuổi.
Phản hồi về vấn đề này, ông Lee Keel, Thứ trưởng phụ trách chính sách y tế hôm 14 tháng 7 khẳng định việc vận chuyển lô vaccine mới sẽ bắt đầu trong tháng 8 và chính phủ đã lên kế hoạch tiêm chủng cho toàn bộ người đủ điều kiện, trong đó có giới trẻ vào cuối tháng 9. Tính đến ngày 15 tháng 7 mới có 31,1% người dân Hàn Quốc được tiêm ít nhất một liều vaccine, thấp hơn nhiều so với tỷ lệ 60% ở các quốc gia tiên tiến khác như Anh và Singapore. Chuyển sang các thông tin khác, theo Reuters, vào ngày 15 tháng 7 vừa qua, bà Martine Moise, phu nhân của cố Tổng thống Haiti Jovenel Moise, cũng đã chia sẻ những hình ảnh đầu tiên của mình tại bệnh viện ở thành phố Miami, bang Florida của Mỹ trên trang Twitter cá nhân. Bà viết, cảm ơn những thiên thần hộ mệnh đã giúp tôi vượt qua khoảng thời gian khủng khiếp này. Với sự dịu dàng, ân cần và chăm sóc của các bạn, tôi có thể tiếp tục vững vàng. Cảm ơn các bạn. Tôi không thể tin rằng chồng tôi đã ra đi như vậy, ngay trước mắt tôi mà không kịp nói lời cuối cùng với tôi. Nỗi đau này tôi sẽ không thể nào quên được. Tổng thống Jovenel Moise đã bị những tay súng bắn chết vào sáng ngày 7 tháng 7 tại nhà riêng. Bà Martine đã được chuyển tới bệnh viện ở Mỹ để điều trị sau khi bị thương nặng trong vụ ám sát Tổng thống Haiti. Chính quyền địa phương cho biết 26 người Colombia và 2 người Mỹ gốc Haiti nằm trong số các nghi phạm trong vụ tấn công này. Theo Ngân hàng Thế giới, hàng triệu người Nigeria, những người từng có nền tảng tài chính vững chắc, giờ đây đã không còn có thể nuôi sống bản thân hoặc là gia đình. Khoảng 18% hộ gia đình ở Nigeria có ít nhất một người lớn không ăn trong cả ngày, so với 6% trước đại dịch. Nhưng bấy nhiêu vẫn chưa thể hiện hết được bi kịch của quốc gia Tây Phi này, khi mới đây giá lương thực ở đây lại tiếp tục tăng cao hơn. Giá trứng, hành tây và dầu cọ đã tăng ít nhất là 30%, càng khiến cho người dân nước này căng thẳng tột cùng. Trong video là ông Okorie, trước dịch, ông từng là người có nền tảng tài chính vững chắc. Tuy nhiên giờ đây, ông không còn có thể nuôi sống bản thân hoặc gia đình. Theo Ngân hàng Thế giới, khoảng 18% hộ gia đình ở Nigeria có ít nhất một người lớn không ăn trong cả ngày, so với 6% trước đại dịch. Ông đang làm mọi thứ để kiếm sống qua ngày. Tại thủ đô tài chính Lagos của Nigeria, ông đã từng làm việc tại một cửa hàng đồ nội thất trong hơn một thập kỷ. Nhưng từ khi đại dịch xảy ra, ông đã bị cho nghỉ việc. Giờ đây, người cha của 5 đứa trẻ nhặt những chiếc lon đã qua sử dụng để tái chế, đồng thời làm thợ hồ để nuôi gia đình. Thu nhập của ông Okorie là khoảng 20 đô la Mỹ, tuy nhiên chi tiêu hàng tuần của ông có thể gấp đôi con số đó. Nhưng giá lương thực lại tiếp tục tăng cao hơn, giá trứng, hành tây và dầu cọ đã tăng ít nhất 30%, càng khiến người dân nước này căng thẳng tột cùng. Hàng triệu người Nigeria như ông Okorie giờ đây phải sống dựa vào thực phẩm quyên góp để nuôi sống gia đình, và cuộc khủng hoảng ở quốc gia đông dân nhất châu Phi này được cho là còn lâu mới kết thúc. Lạm phát ở nước này đang gần đạt mức cao nhất mọi thời đại, phần lớn là do giá lương thực tăng vọt. Không những thế, tỷ lệ thất nghiệp và tình trạng mất an ninh chính trị ở các vùng nông nghiệp nước này còn khiến tình hình trở nên tồi tệ hơn. Ngân hàng Thế giới ước tính rằng sự tăng giá mạnh mẽ vào năm 2020 đã đẩy thêm 7 triệu người Nigeria vào cảnh đói nghèo. Sau thảm họa thương tâm diễn ra vào tháng 8 năm ngoái, đến bây giờ thì nền chính trị của Lebanon vẫn chỉ là một vòng xoáy bất ổn. Tưởng như là nước này đã tìm được ánh sáng cuối cùng, cuối đường hầm khi ông Saad al-Hariri được chỉ định làm thủ tướng. Song sự xung đột giữa ông và Tổng thống Michel Aoun vẫn khiến cho chiếc ghế thủ tướng lại một lần nữa trống vắng chủ nhân, và hy vọng về một nội các mới nhằm ổn định tình hình chính trị cũng tan thành mây khói. Trao đổi với báo giới sau cuộc gặp kéo dài chưa đầy 20 phút, ông al-Hariri cho biết rõ ràng là ông sẽ không thể đạt đồng thuận với Tổng thống Aoun. Đó là lý do tại sao ông xin rút khỏi nhiệm vụ thành lập chính phủ. Trước đó một ngày, ông al-Hariri cho biết ông đã trình danh sách nội các lên Tổng thống Aoun và chờ phản hồi của nhà lãnh đạo này. Lebanon đã lâm vào tình trạng bế tắc chính trị kéo dài suốt 9 tháng qua. Việc ông al-Hariri được chỉ định thành lập nội các đã làm dấy lên hy vọng sẽ tạo điều kiện cho cộng đồng quốc tế hỗ trợ giải quyết cuộc khủng hoảng kinh tế ngày càng trầm trọng tại quốc gia này. Lebanon đã không có một chính phủ hoạt động đầy đủ kể từ tháng 8 năm 2020, trong bối cảnh cuộc khủng hoảng kinh tế bùng phát từ năm 2019 tại nước này ngày một trở nên nghiêm trọng. Trong thời gian gần đây, nước này đối mặt với tình trạng thiếu nguồn cung cấp nhiên liệu và thuốc men, trong khi tình trạng mất điện xảy ra triền miên, đẩy xã hội vào tình trạng hỗn loạn. Thưa quý vị, một chiếc máy bay trực thăng chiến đấu của Mỹ đã hạ cánh khẩn cấp xuống một con phố ở Bucharest, làm hư hại 2 trụ đèn và khiến giao thông tại khu vực này bị ngưng trệ. Sự cố được cho là xảy ra khi chiếc trực thăng đang bay trong đội hình nhóm 6 chiếc máy bay đang diễn tập trước các sự kiện kỷ niệm Ngày Không quân Romania và kết thúc nhiệm kỳ quân sự Romania tại Afghanistan, dự kiến diễn ra vào ngày 20 và ngày 21 tháng 7.
Trong một đoạn video xuất hiện trên mạng xã hội trước đó thì người ta thấy một chiếc trực thăng đa năng Black Hawk đột ngột mất độ cao và bay xuống thấp trên những chiếc xe ô tô đang di chuyển dọc theo đường cao tốc trước khi tông sập đèn đường công cộng. Về thiệt hại thì nhà chức trách địa phương cho biết rằng chiếc máy bay trực thăng chiến đấu của Mỹ đã làm hỏng 2 trụ đèn và khiến giao thông trong khu vực bị ngưng trệ. Sau khi phải nhập viện vì nứt cục liên tục trong 10 ngày, mới đây thì trong một cuộc phỏng vấn tại giường bệnh, Tổng thống Brazil Jair Bolsonaro cũng cho biết rằng khi nhập viện tình hình sức khỏe của ông khá tệ và có khả năng phải phẫu thuật. Tuy nhiên có vẻ như hiện tại thì ông đã khỏe trở lại. Ông trấn an người dân rằng khả năng phẫu thuật là rất khó xảy ra. Ông Bolsonaro nhập viện hôm thứ Tư, các bác sĩ chẩn đoán ông bị tắc ruột và lên kế hoạch phẫu thuật khẩn cấp. Các bác sĩ của ông nói rằng ông có thể bắt đầu ăn thức ăn cứng trở lại từ thứ Sáu và có thể xuất viện luôn trong ngày. Có thể thấy rằng là loại hình công ty khởi nghiệp startup đang là hướng đi điển hình của các doanh nhân trẻ trong thời đại hiện nay. Khi mà theo một báo cáo vừa được công bố vào thứ Năm vừa qua, số lượng công ty startup IPO ra các sàn chứng khoán sẽ vượt mốc là 300 vào năm 2030, tăng gấp 3 lần so với đầu năm 2020. Đồng thời thì công ty trong lĩnh vực đầu tư mạo hiểm Golden Gate Ventures cũng đã dự đoán rằng nguồn vốn cho lĩnh vực giải trí và truyền thông sẽ tăng lên đáng kể trong thập kỷ tới. Theo báo cáo của công ty trong lĩnh vực đầu tư mạo hiểm Golden Gate Venture, số lượng các công ty phát hành cổ phiếu lần đầu ra công chúng IPO hàng năm tại Đông Nam Á sẽ vượt con số 300 vào năm 2030, gần gấp 3 lần số lượng các công ty IPO trong năm 2020. Một số công ty có khả năng sẽ niêm yết như công ty mua bán trực tuyến Carousel, nền tảng bất động sản Property Guru và công ty du lịch Traveloka. Golden Gate Venture dự đoán nguồn vốn đầu tư vào lĩnh vực giải trí và truyền thông sẽ tăng lên đáng kể trong thập kỷ này với khoảng 1 triệu USD, tương đương là 73,83 triệu đô la Mỹ để được đầu tư trong năm 2020. Báo cáo cũng đánh giá Việt Nam, một trong những điểm sáng của khu vực và sẽ nổi lên trở thành quốc gia có hệ thống sinh thái khởi nghiệp lớn thứ 3 ở Đông Nam Á vào năm 2022. Với thêm nhiều quỹ đầu tư mạo hiểm trong khu vực cam kết rót vốn đầu tư giai đoạn đầu vào các startup tại đây. Theo Reuters, tập đoàn công nghệ khổng lồ Microsoft của Mỹ đang gửi tặng nhân viên của mình khoản tiền là 1.500 đô la Mỹ như là một phần trong gói thưởng cho các nỗ lực mà họ đã trải qua sau một năm tài chính đầy thử thách do đại dịch Covid-19 gây ra. Microsoft hiện có 175.508 nhân viên trên toàn thế giới, nhưng nhân viên của LinkedIn, GitHub và Zenimax không đủ điều kiện nhận tiền thưởng, mặc dù Microsoft sở hữu 3 công ty riêng biệt này. Về cơ bản, khoản tiền thưởng mà Microsoft chi ra cho đợt thưởng này rơi vào khoảng 200 triệu đô la Mỹ, tương đương 2.000 lợi nhuận của Microsoft. Khoản tiền thưởng mà công ty này đưa ra tương tự những gì mà các công ty lớn khác đã thực hiện trong năm qua, bao gồm Facebook tặng 45.000 nhân viên số tiền 1.000 đô la Mỹ mỗi người, trong khi Amazon thưởng 300 đô la Mỹ cho các nhân sự tuyến đầu và BTN tặng 60.000 nhân viên của mình số tiền 1.500 bảng Anh mỗi người. Trước làn sóng tiền ảo và stablecoin đang dần chiếm lĩnh hệ thống tiền tệ của Mỹ, mới đây Chủ tịch Cục Dự trữ Liên bang Jerome Powell cũng đã có một nước đi đầy táo bạo. Phát biểu trong một cuộc điều trần trước Quốc hội thì ông Powell cho rằng không có gì có thể ngăn chặn tiền ảo tốt hơn tiền ảo và tự tin rằng việc phát hành đồng tiền kỹ thuật số chính thức của Cục có thể sẽ khiến cho người dân xa rời với các loại tiền ảo và stablecoin vốn đang tìm cách lũng đoạn giá trị của đồng đô la Mỹ. Phát biểu tại buổi điều trần về tiền điện tử của Ngân hàng Trung ương CBDC trước Ủy ban Ngân hàng của Thượng viện Mỹ, Chủ tịch Cục Dự trữ Liên bang Jerome Powell cho rằng trách nhiệm của Fed là phải giải quyết về công nghệ và chính sách phát hành tiền số trong những năm tới. Theo lãnh đạo của Fed, đây là việc mà ngân hàng này cần làm để sẵn sàng đưa ra những hướng dẫn khi cần thiết. Để có thể phát hành CBDC, Fed sẽ cần sự ủng hộ rộng rãi trong xã hội nói chung và Quốc hội Mỹ nói riêng. Ông Powell cũng nhấn mạnh vai trò của việc nghiên cứu các yếu tố pháp lý cần thiết trước khi phát hành tiền số. Các phát biểu của ông Powell được đưa ra khi Fed dự định lấy ý kiến bằng văn bản về lợi ích và rủi ro của việc phát hành CBDC mùa hè này. Nhiều ngân hàng lớn đang thử nghiệm hoặc đang nghiên cứu việc phát hành đồng tiền số. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.